Xin chào mọi người nha, chào mừng mọi người lại đến với kênh YouTube của mình. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục tô màu theo hình mẫu đã có sẵn. Mình sẽ đi lấy màu nha. Cái tai nghe rồi. Alo, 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 alo. Alo. Nghe của người ta. Bị màu này nha. Hôm nay chúng ta sẽ tô hình máy bay và quả bong bóng này nha. Đầu tiên chúng ta sẽ tô quả bong bóng. Dạ. Em chèn lấy kênh khen. Đi chích đi cho nó mau hết. Nhà bà nội em hay nói gì á.
lại lên. Hôm nay là thứ bảy rồi. Hai đây. Chị em đâu có đòi đâu. Em nhắc nhờ. Em trả tiền cô rồi. Đưa chị để đó. Sao con nhỏ bạn em á, nó chơi hụi ở trong nhà nó á, 2 triệu mà kêu 750. Rồi em nói là bằng em chơi 2 triệu với 1 triệu rồi đó, mới ra 750. Nhắn gì?